Hello mọi người, mình là Chi. Chào mừng các bạn quay trở lại với An Ordinary Researchers. Không biết mọi người còn nhớ con đường này khi mà mình quay vlog vào mùa xuân hay không? Bây giờ đã là mùa đông rồi và cây cũng đã rụng hết lá, chỉ còn lơ thơ vài chiếc lá vàng lá đỏ ở trên này chỗ kia. Cảnh vật cũng có hơi điều hưu hơn với mọi khi một chút xíu. Và có một sự thật mình phải chấp nhận là mình đã miss không quay vlog mùa thu cho các bạn xem. Đi ngang qua đây thì mình thấy là có một anh người Việt Nam được vào list những người có tầm ảnh hưởng ở Úc vào năm 2005. Xịn ha mọi người. Thời tiết ngày hôm nay thì quá là đẹp luôn, chẳng bù với vài tuần trước đây khi mà mùa thu lá vàng lá đỏ thì một phần là mình bận quá, một phần là vào cuối tuần thì trời cứ âm u hoặc là mưa suốt ngày. Bữa nay mình được nghỉ lễ cuối tuần dài, do đó là mình cũng dành thời gian cho bản thân nghỉ ngơi và đi dạo đây đó một chút xíu. Và bây giờ là mình đã đến bảo tàng NGA ở Canberra. Mình đã xây lên cái đầu mà còn thành cái vết của mũ bảo hiểm luôn nè. Hôm nay là ngày nghỉ lễ nên là cũng có khá nhiều người đi tham quan, cũng như là mọi người đi bộ hoặc là đi xe đạp dạo quanh hồ. Bảo tàng đầu tiên mình đến hôm nay là Bảo tàng Nghệ thuật Quốc gia của Úc, được thành lập vào năm 1967 và bao gồm hơn 160.000 các tác phẩm nghệ thuật và là một trong những cái bảo tàng nghệ thuật lớn nhất của nước Úc. Tuy nhiên cũng do là các trưng bày của bảo tàng nên là mình cảm giác là những tác phẩm nghệ thuật ở đây thì không phong phú và không được sắp xếp rõ ràng giống như là bảo tàng nghệ thuật ở Victoria ở Melbourne. Lần tới nếu mình đến Melbourne thì mình nhất định sẽ giới thiệu cái bảo tàng này với mọi người. Các tác phẩm nghệ thuật ở đây bao gồm các tác phẩm nghệ thuật của thổ dân Úc, các tác phẩm cổ điển của châu Âu, các tác phẩm nghệ thuật của châu Á, cũng như là các tác phẩm đương đại, điêu khắc, ảnh và trang trí nghệ thuật. Trong đó có một số những cái bộ sưu tập quan trọng về nghệ thuật của người Aboriginal, người thổ dân Úc. Mặc dù là mình học những cái ngành liên quan đến khoa học tự nhiên, tuy nhiên mình vẫn có một cái sở thích về nghệ thuật, ví dụ như là về âm nhạc hay là về hội họa. Do đó là khi có thời gian rảnh hoặc là khi đến một cái thành phố mới, một đất nước mới thì thông thường là mình rất thích đi những cái bảo tàng nghệ thuật hoặc là những cái bảo tàng về văn hóa, giới thiệu các nét văn hóa lịch sử của một đất nước đó. Và đây cũng là tác phẩm mà mình thích nhất ở trong bảo tàng ngày hôm nay. Mình sẽ cho mọi người 3 giây để đoán xem đây là tác phẩm nào và của ai. Đây là một trong những bức tranh Water Lily, những tác phẩm về hoa súng của Monet. Mình đã từng được chiêm ngưỡng những tác phẩm của Monet ở Rijksmuseum tại Hà Lan. Nếu là bạn nào có điều kiện đi Hà Lan thì nhớ ghé qua cái bảo tàng này. Đây là một trong những cái bảo tàng lớn nhất trên thế giới và có rất nhiều bộ sưu tập về các tác phẩm ở châu Âu qua các thời kỳ khác nhau. Cá nhân mình thì mình thích Monet bởi vì là dù cũng là thủ trường phái nghệ thuật ấn tượng nhưng mà tranh của Monet thường mang một sắc thái nhẹ nhàng, uyển chuyển và mang đậm những cái nét về thiên nhiên, khá là khác với những bức tranh của Van Gogh. Những bức tranh có màu sắc mạnh và mang nhiều năng lượng hơn. Tầng trên của viện bảo tàng thì gồm những tác phẩm trừu tượng, những tác phẩm đương đại và bộ sưu tập những tác phẩm về Aboriginal, về cuộc sống của người thổ dân Úc. Có một vài bạn nói với mình là việc đi những viện bảo tàng hay là những cái phòng triển lãm nghệ thuật thì khá là nhàm chán. Nhưng đối với cá nhân mình thì đây không chỉ là thời gian để mình được chiêm ngưỡng những tác phẩm nghệ thuật, được tìm hiểu thêm về văn hóa, mà còn là thời gian cho não bộ của mình được suy nghĩ về một vấn đề khác ngoài những cái công việc mà mình làm hàng ngày, những công việc liên quan đến nghiên cứu. Và từ đó thì mình cũng cảm thấy được relax hơn rất là nhiều. Nếu các bạn muốn hiểu biết nhiều hơn về những cái tác phẩm nghệ thuật thì mình suggest mọi người là có thể chọn những giờ có người trong viện bảo tàng dẫn tour để giới thiệu về những cái tác phẩm tiêu biểu. Như vậy thì mọi người cũng có thể hiểu hơn và thấy được những cái hay, những cái đẹp từ trong những cái tác phẩm đó.
Dạo này á mọi người, thì ngoài những cái bận bịu trong công việc thì mình cũng cảm thấy là mình có những cái dấu hiệu của khủng hoảng tuổi 30 á mọi người. Kiểu như là mình thấy trong tay mình hiện tại thì ngoài công việc ra thì mình cũng không có gì khác. Không nhà, không xe, không người yêu, không gia đình. Mà tính tình thì lại càng ngày càng hướng nội, càng ít muốn giao tiếp với người lạ. Nói đến đây thì mình lại cảm thấy hơi buồn cười một chút xíu. Nếu mà mình ở Việt Nam thì chắc chắn mọi người sẽ đánh giá là kiểu như vậy là sẽ rất là thất bại rồi, kiểu losers. Nhưng rất may là mình ở Úc nên là mình cũng không chịu những cái áp lực vô hình đó. Xong rồi một lần mình tâm sự với các anh chị làm ở chỗ làm của mình thì mọi người cũng nói là nên enjoy thời gian lúc đang còn single. Bởi vì một khi đã có gia đình thì có rất nhiều những cái trách nhiệm mà mặc dù muốn quay lại thẳng thôi như lúc đang còn single thì cũng không thể nào mà quay lại được. Bây giờ thì mình sẽ đi qua hồ để đi một cái bảo tàng thứ hai ở phía kia kìa mọi người. Trời hôm nay thật sự là rất đẹp, rất thích hợp với việc đi đạp xe đạp. Và trên đường đi còn thấy có rất nhiều thỏ nữa. Bảo tàng Quốc gia Úc thì mang một cái vibe rất là khác so với bảo tàng trưng bày nghệ thuật. Mọi thứ trở nên sống động và tươi vui hơn. Bảo tàng Quốc gia Úc được xây dựng vào năm 1980 với mục đích là thu thập, bảo quản và trưng bày các tài liệu về lịch sử và văn hóa của người dân Úc. Ở đây thì có bộ sưu tập đa dạng và phong phú về văn hóa dân gian, về lịch sử tự nhiên, về cuộc sống đô thị, nông thôn, những nét văn hóa, cũng như là sự phát triển của nước Úc và sự hình thành của thành phố Canberra. Đây cũng là nơi diễn ra rất nhiều các chương trình giáo dục, đặc biệt là cho các em nhỏ. Do đó là mọi người cũng sẽ thấy là có rất nhiều em nhỏ được bố mẹ dẫn tới tham quan bảo tàng này. Ngay ở cổng vào có giới thiệu về điều kiện tự nhiên tương đối là khắc nghiệt ở Úc, thường đối mặt với mưa lũ, cháy rừng hoặc là những đợt khô hạn kéo dài. Vì vị trí địa lý cũng như là điều kiện tự nhiên khác biệt nên là ở Úc cũng có rất nhiều những sinh vật đặc trưng như là kangaroo, koala hay là các loài cá voi khác nhau. Những loài động vật đặc trưng này thì được bảo tồn rất khá là tốt ở Úc. Các tổ chức bảo tồn cũng như là chính phủ Úc thường hợp tác trong việc thực hiện các chiến lược bảo tồn cũng như là giám sát, nghiên cứu để hiểu hơn về các hành vi của cá voi, đưa ra những cái luật cấm đánh bắt cá voi và thiết lập các biện pháp quản lý để giảm thiểu sự va chạm với con người. Ở đây cũng có một khu vực giới thiệu về rạn san hô Great Barrier Reef được UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới vào năm 1981. Mình cũng đã có cơ hội lặn ở rạn san hô này ở phía bắc nước Úc. Thật sự là rất đẹp nha mọi người. Mặc dù châu Nam Cực không thuộc lãnh thổ của Úc, nhưng mà nước Úc có vai trò rất lớn trong các nỗ lực quốc tế về nghiên cứu và bảo vệ cái vùng đất này. Thậm chí là viện nghiên cứu CS0 nơi mình làm việc cũng có một cái trạm nghiên cứu ở châu Nam Cực. Tại đây thì hàng năm người ta sẽ đo nồng độ của khí CO2 và mọi người cũng thấy là nồng độ khí CO2 trong không khí thì càng ngày càng tăng, chứng minh cho việc là không khí ở trên trái đất thì càng ngày càng bị ô nhiễm. Về mặt thiên nhiên thì ở Úc cũng có khá là nhiều điều khá là dị. Ở trên màn hình là mô phỏng của một tổ mối ở Úc và tổ mối này có thể có chiều cao từ 1,5 m đến 2 m. Nếu mọi người còn nhớ trong tập vlog mà mình đi Darwin thì mình đã được tận mắt chứng kiến những cái tổ mối này ngoài tự nhiên. Lúc đầu thì nhìn tưởng là người ta xếp đá giống như Stonehenge ở Anh, nhưng
Thực tế đây là những tổ mối được những chủ mối xây dựng trong thời gian thậm chí lên đến khoảng 50 năm để có thể đạt đến độ cao 2 mét. Ở trong bảo tàng thì cũng có nhiều khu vực để cho trẻ em tương tác, học vẽ hình cũng như là học và tìm hiểu về những loài động vật đặc trưng của Úc. Mình cũng dành thời gian để chơi ở đây một chút xíu. Mọi người đừng cười mình nhé. Mình vẽ một con koala mà không nhận ra là koala luôn ý. Mọi người có thấy chân của mình vẽ ở đâu không? Tại bảo tàng thì cũng có một khu vực sân chơi ngoài trời. Nhưng hơi đáng tiếc một chút là có một khu vực giới thiệu về lịch sử của thành phố Canberra thì đang được xây dựng lại và sửa chữa. Do đó là khu vực này đã được đóng cửa và sẽ mở cửa lại vào tháng 3 năm sau. Bây giờ là 5 giờ cũng bắt đầu tắt nắng rồi, nên là trời cũng hơi lạnh lạnh một xíu. Nhưng mà mình vẫn muốn đi dạo dạo kiểu quanh hồ một xíu nữa rồi mới về. Bây giờ cũng là giữa năm 2024 rồi và mình cũng chuẩn bị cho những cái kế hoạch của bản thân trong vòng nửa cuối năm. Thật sự là sau những ngày làm việc vất vả thì mình mới thấy là những cái thời gian rảnh rỗi để có thể enjoy thiên nhiên, để có thể enjoy những thứ xung quanh, có thể đi đây đi đó, tìm hiểu thêm về nơi mà mình đang sống, thực sự là rất đáng quý. Hy vọng là mọi người sẽ thích tập vlog của mình ngày hôm nay. Đừng quên nhấn like, share và subscribe để ủng hộ kênh của mình. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo trên kênh Unordinary Researchers. Bye!